Chiều 20 tháng 6, mạng xã hội lan truyền hình ảnh cầu thủ Quang Hải bị một cán bộ cảnh sát giao thông Hà Nội dừng xe trên phố Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng. Trao đổi với Dinh, sau khi thông tin được lan truyền, đại diện phòng cảnh sát giao thông, công an Hà Nội cho biết, theo thông tin ban đầu từ đội cảnh sát giao thông số 4, ô tô của cầu thủ Quang Hải xảy ra va chạm giao thông với một phương tiện khác khi đang lưu thông trên phố Bạch Mai. Theo vị này, vụ va chạm nhẹ, không gây hậu quả gì. Vị này cũng phủ nhận thông tin trên mạng xã hội, cho rằng Quang Hải điều khiển ô tô vượt đèn đỏ nên mới bị cảnh sát giao thông dừng xe.